Sự thú vị của một buổi sáng cuối tuần là gì? Là có thể không cần phải vội vã đúng không ạ? Là có thể nhìn trời nè, nhìn mây trôi, ngắm hoa, ngắm cây, tuyệt vời ha. Là có thể tận hưởng sự ngọt ngào của bầu không khí ấm áp của gia đình nữa đó. Trò chuyện cùng con gái ha. Hỏi xem con thích ăn món ăn nào nè. Cùng con gái đi đến siêu thị để mua thực phẩm. Những niềm vui giản dị này giúp mình biết rằng mình có gia đình để yêu thương và được họ yêu thương ha. Gia đình là như vậy đúng không ạ? Mẹ nấu bún hả? Vậy thì mẹ thử nấu các loại bún đi ha. Và cả nhà mình chọn xem loại bún nào ngon nhất được không ta? Được không? Được khen. Rồi vậy bây giờ mẹ nấu các loại bún nha. Ok ha. Mùi xả thơm nè, mùi gừng thơm nè, và riềng rất là thơm. Cứ hẹn có một món ăn vừa thơm vừa ngon đấy ha. Lại có tôm nữa nè. Tôm này thì mình mua tôm ở dưới Bạc Liêu ha. Mà người ta phải cắt lông để mới chuyển lên được nha. Thêm nấm và rau nhút tươi non ha. Vậy là biết được hôm nay nhà mình nấu món bún gì chưa? Hôm nay mình sẽ nấu bún tôm ha. Rau nhút thì mình cần rửa kỹ ha. Và sau khi rửa sạch rồi á thì mình sẽ cho muối vào để mình hòa thành nước muối và rửa rau nhút nha. Hòa muối cho nó tan vào trong nước để lấy nước này mình dùng để mình ngâm rau nhút nè. Cho rau nhút vào ngâm nè. Rau nhút này á, thì mình sẽ dùng chung với bún tôm. Và mình làm cho kỹ xíu ha. Mình rửa xả cho thiệt sạch ha. Và đặt dập để cho hồi nấu bún tôm. Tôm rã đông xong mình rửa sạch và cắt rau nha. Mình đã cắt rau nè. Hết rồi nè. Và cái con tôm này là tôm tự nhiên á, rồi size cũng to lắm ha. Mình nấu món bún tôm thì chắc là rất là ngon đây. Mình dùng nấm đùi gà trong cái món bún tôm này ha. Mình rửa cho thiệt kỹ và cẩn thận hơn thì mình ngâm chút xíu nước muối trước khi gừng cũng được ha. Gừng nè và riềng nè mình rửa sạch, sau đó mình cắt lát ha. Rồi mình sẽ bắt đầu nấu nước dùng cho món bún tôm nha. Dầu cũng nóng rồi đó. Mình cho đầu hành vào mình phi cho nó thơm. Nói chung nấu món bún tôm thì tôm cũng là một loại hải sản, do vậy mình cần khử mùi cho nó tốt ha. Mình cho gừng và riềng vào tiếp tục. Mình xào lên để cho nó khử mùi cho tôm sau này. Tiếp tục cho sả vào. Gừng, riềng và sả là những cái loại có thể tạo mùi thơm cho cái nước dùng ha. Và dùng để khử mùi rất là tốt. Và cũng tạo nên cái vị và cái mùi đặc trưng cho cái món bún tôm này. Mình xào qua nha cho thơm. Cho tiếp tôm vào ha. Tôm ngon lắm, con to và tươi, chắc thịt chất. Mình đảo đều tôm cho tôm thấm dầu ha. Và cũng thấm cái mùi thơm của riềng, sả và gừng đó. Rồi sau rồi mình sẽ cho nước vào để mình nấu nước dùng nha. Đây, nước mình cho vào. Tôm này rất là ngon ha. Gạch rất là nhiều luôn, mình không cần làm màu điều luôn mà nước rất là đẹp nhờ gạch tôm nè. Khi tôm chín rồi thì mình sẽ cho tôm ra dĩa nha. Trong khi luộc tôm thì tôm nó cũng ra nước ngọt ha. Và nước ngọt này mình sẽ làm nước dùng cho cái món bún tôm này. Mình luộc rau nhút nha. Thường thì khi luộc rau mình sẽ cho muối và một ít dầu ăn để cho rau nó tươi hơn, xanh hơn á. Rồi mình luộc rau nhút. Mình sẽ lấy tôm ra dĩa và sau khi lấy tôm xong thì mình sẽ tiếp tục nấu nước dùng ha. Mình lấy tôm ra nè. Tôm này rất là ngon luôn. Gạch không à, không nhận thịt, ngon quá trời, xứng đáng với đồng tiền quá ha. Ngon ơi là ngon luôn. Bún tôm thì thực sự là cần lựa tôm ngon ha. Và hôm nay vui bởi vì mình có được tôm ngon để mình nấu món này rồi. Luộc rau đã sôi rồi, mình cho rau nhút vào để luộc nha. Ăn món bún tôm này thì cần thiết phải có rau nhút. Nó hợp lắm, hợp vị ghê lắm. Rau nhút nè, mình sẽ luộc nha. Rau nhút thì rất là tốt cho sức khỏe ha. Nó mát, nó giúp cho ngủ ngon nè. Nhớ hồi xưa thời sinh viên nhiều khi học bài khuya quá, nó thức khuya quen á. Bây nhờ cái chị đó, chị là cũng gốc người Hà Nội đó. Xong chị cho ăn cái rau nhút này nè, chị kêu ăn đi em, ăn là cái này là nó giúp cho mình ngủ ngon lắm. Và mình biết ăn rau nhút từ lúc đó đó. Và bây giờ cứ mỗi lần là mình cảm thấy là giấc ngủ nó khó quá chẳng hạn,
hoặc là mình không có ngủ được nhiều thì mình sẽ ăn rau nhút, và thực sự là giúp cho mình ngủ rất là ngon luôn. Rau nhút chín rồi đó ha, mình vớt ra dĩa thôi. Mùi rau nhút nó cũng có mùi thơm đặc biệt ghê luôn á, ngửi thấy là cảm thấy dễ chịu rồi. Công nhận rau này tốt nè, rồi có mùi thơm đặc biệt nữa chứ, hay ghê. Nhà mình thì thích ăn rau ha, nên là ăn món nào mà có được kèm rau nhiều thì càng thích. Bún tôm ăn kèm với rau nhút nhiều cũng thích lắm. Bún tôm này á, thì mình nấu sẽ có vị chua ha, và vị chua này là mình làm từ me. Bây giờ mình lấy me này và mình pha với cái nước dùng á ha, để mình lược bỏ cái hột ra và lấy cái nước me cho cái nước dùng bún tôm của mình. Mình dùng theo khẩu vị gia đình là chua ít hay chua nhiều ha, nhưng mà nhà mình thì dùng chua vừa vừa. Mình sẽ lấy một ít nước dùng này, nước luộc tôm thôi hồi đó, mình cho vào me này để mình khuấy tan cái cơm me ra rồi đó. Và mình sẽ lọc ra lấy cái nước me thôi. Mình làm cho cái cơm, cái chất me nó ra này, để mình lọc lấy bỏ cái hột ra, lấy cái nước chua của me thôi để mình nấu chung với nước dùng tôm. Bây giờ mình cho cái nước me vào ha. Giờ mình nêm gia vị cho cái nồi nước dùng bún tôm này ha. Mình sẽ cho muối nè, cho đường, cho một chút xíu bột ngọt ha. Nên gia vị đã vừa ăn rồi ha. Thật sự cái nồi nước dùng của bún tôm này nó rất là đậm vị, vừa chua nè, đồ chua vừa phải nè, rồi có đường trên nó cân bằng lại cái vị chua đó rất là nhiều, và lại thơm lừng cái mùi sả, mùi gừng và mùi riềng á, thơm quá trời thơm luôn. Giờ mình vớt sả ra ha, vớt sả ra, vớt gừng và riềng ra, vớt để cho nồi nước dùng nó trống để mình bắt đầu chuẩn bị ăn nè. Mình sẽ bỏ nấm vào này, ớt hết xả gừng riềng ra ha. Nãy giờ mình nấu cũng lâu rồi đó, thì gừng xả và riềng á, nó cũng giúp cho nước có mùi thơm rồi đó. Cho nấm vào nha. Thì khi nào trước khi ăn á mình mới cho nấm vào, chứ nấm nó để rau thì nó cũng không có ngon ha. Cho nấm vào. Nồi nước dùng bún tôm này thật sự rất là hấp dẫn. Trời ơi, tôm luộc ra nước nó đã rất là ngọt rồi, bây giờ lại thêm nấm nữa, rất là chất lượng luôn, ngọt lắm, ngọt từ vị tự nhiên của tôm và từ cái nấm nữa, ngon quá trời. Rồi bún tôm ăn của nhà mình hôm nay nè, ăn kèm rau nhút và tôm sẽ chấm với nước chấm hải sản ha, và đó là muối ớt xanh đó. Trời ơi, thật sự ra là bữa ăn hôm nay rất là ngon luôn. Bún tôm đây, tôm thì mình lột ra luôn rồi ha, và ăn chung với rau nhút nè. Ăn bún tôm nè anh, ăn chung với rau nè, quá trời ha. Ăn một bữa cho nó ngon lành luôn. Rau nhút đó, rau nhút ở nhà mình ai cũng thích hết, ăn ngon, ngon quá ha. Rau nhút thơm dễ sợ, ăn với cái này bún tôm này ngon ghê, ngon, ăn ngon miệng nha. Mấy hôm nay ha, có một số chuyện xảy ra á, làm cho mình phải đặt câu hỏi chứ là hôn nhân là gì. Không biết bạn có bao giờ đặt câu hỏi như vậy không ha? Yếu tố quan trọng nhất để tạo nên hôn nhân chính là tình yêu, đúng không ạ? Đó là một cảm xúc thăng hoa và mang đến nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau nhất mà con người có thể có ha. Tình yêu hình thành và gắn kết hai người từ xa lạ trở thành thân thuộc nè. Có những điều mà chỉ khi yêu và được yêu thì chúng ta dường như mới cảm nhận được những cung bậc cảm xúc chân thật nhất, đúng không ạ? Đó chính là vui, buồn, hờn giận, ngọt ngào, cay đắng, đau khổ, hạnh phúc, thất vọng, hy sinh, chấp nhận và tha thứ. Và có một điều không thể phủ nhận được rằng tình yêu đến từ sự tự nguyện sẽ thổi bùng lên một ngọn lửa lớn và cháy mãi, đúng không? Đó là cơ sở vững chắc để tạo nên một cuộc sống hôn nhân bền vững và dài lâu ha. Hôn nhân chính là kết quả của một tình yêu viên mãn và chín mùi. Người ta hay nói như vậy, người ta sẽ kết hôn khi thấy bản thân có đủ sự yêu thương, sự trưởng thành và cảm thấy an toàn khi ở bên nửa kia của mình, đúng không? Về truyền thống văn hóa thì cột mốc đánh dấu hôn nhân chính là việc tổ chức lễ cưới. Còn về mặt pháp luật thì hôn nhân chính là việc hai người cùng ký vào giấy đăng ký kết hôn, được pháp luật công nhận dựa trên sự tự nguyện, không cưỡng ép và tình yêu chân thành của cả hai ha. Và gia đình là gì? Mình cũng tự đặt
câu hỏi như vậy đó. Bởi vì mình nhớ mãi cái hình ảnh gầy guộc của cô vợ trong một phiên tòa xử ly hôn. Cô ấy được gì sau gần 10 năm chung sống với người chồng mà gia đình chồng thì không chấp nhận cô ấy. Để giờ đây khi chia tay, sự đau đớn vẫn còn hằn lên khuôn mặt của cô ha. Chồng cô ấy sau những áp lực của gia đình đã đi lấy vợ khác rồi, để lại cô và bé gái con của hai người. Họ vẫn đối xử với nhau tử tế, vẫn hòa nhã, nhưng có lẽ cô ấy sẽ không thể nào quên được những ký ức đau buồn này. Mình nghĩ như vậy đó. Sau 10 năm chung sống cùng nhau ha, giữa hai người không có giấy đăng ký kết hôn. Cô ấy thì không có một quyền gì ngăn cản khi anh ấy đi lấy vợ khác. Trong suốt 10 năm với nhiều lo toan và hy sinh từ cô ấy, dù không phải là khoảng thời gian quá dài nhưng cũng đủ đã làm cho tuổi xuân của cô ấy qua đi ha. Phiên tòa này trên danh nghĩa là phiên tòa xử ly hôn, nhưng thực ra nó là phiên tòa để ra quyết định không công nhận hôn nhân không hợp pháp giữa hai người và để phân chia trách nhiệm trợ cấp của người cha. Người phụ nữ này mình nghĩ cô ấy có đủ kiến thức để biết rằng dù tình yêu có là tất cả đi chăng nữa thì việc đăng ký kết hôn vẫn là cần thiết. Nhưng cái cách cô ấy nói với thẩm phán khi thẩm phán hỏi tại sao cô ấy không đăng ký kết hôn khiến cho người nghe như mình cảm thấy có chút gì đó thật là chua xót luôn. Trả lời một cách rất là nhẹ nhàng, cô ấy chỉ bảo anh ấy sẽ thuyết phục gia đình của anh ấy đồng ý. Nếu họ đồng ý thì sau đó chúng tôi sẽ đăng ký kết hôn. Có lẽ tại khoảnh khắc này cô ấy ân hận vì đã tin vào lời hứa của anh ấy. Cô ấy tin anh ấy không phải là cô ấy dại cờ. Cô ấy ân hận không phải vì cô ấy đã mất đi 10 năm thanh xuân của cô ấy. Có lẽ cô ấy thất vọng vì tình cảm vợ chồng, điều mà cô ấy đã trân trọng nhất, điều mà cô ấy trân trọng hơn một tờ giấy đăng ký kết hôn. Lúc này đây, nó đã bị anh ấy vứt bỏ có một chút thương tiếc ha. Đã không có sự đắn đo hay tiếc nuối nào ở người đàn ông này. Có lẽ tình yêu ngày xưa của hai người hôm nay đã mai một mất rồi. Ngày qua ngày sự mạnh mẽ của anh ấy, lòng can đảm của anh ấy để đấu tranh với những ngăn cản của gia đình cứ vơi bớt và rồi chết hẳn. Vì thế bây giờ anh ta nhẹ nhàng rũ bỏ 10 năm tình cảm vợ chồng và ngay lập tức anh ấy đón chào tình yêu mới, lập gia đình mới. Câu chuyện về hôn nhân này đã làm cho mình suy nghĩ rất là nhiều. Ngoài kia trong cuộc sống có lẽ cũng có ít trường hợp như cô ha, có được tình yêu khi bắt đầu hôn nhân nhưng chưa có giấy đăng ký kết hôn được pháp luật công nhận. Người ta thường bảo không còn tình yêu thì giấy đăng ký kết hôn có ý nghĩa gì. Lúc này hôn nhân thực chất chỉ là mối quan hệ trên giấy tờ. Có lẽ ta đã ngụy biện rằng tình yêu khi vơi, khi kết thúc thì chuyện chia tay là dĩ nhiên, níu kéo thì ít gì. Nhưng liệu anh ta có đủ dũng khí để bắt đầu một mối quan hệ mới, một gia đình mới khi giữa anh và cô ấy đã có giấy kết hôn? Anh có nghĩ rằng mình đã vô cảm, không còn tình nghĩa với vợ của anh nữa không? Câu hỏi của thẩm phán dành cho anh ta đã làm người khác phải suy ngẫm rất nhiều. Thật sự ha, chúng ta luôn xót xa bởi sự không ngờ của cuộc đời này. Trở lại với công việc nội trợ và chăm sóc gia đình nè. Hôm nay mình đã mua thực phẩm tại siêu thị ha, và bây giờ thì sắp xếp thực phẩm cho ngăn nắp. Những thực phẩm giống nhau thì sẽ xếp vào một nhóm đặt gần nhau, dùng hộp để lưu trữ chúng ha, giúp phân biệt từng nhóm. Có nhãn tên cho từng thực phẩm, đồng thời gắn nhãn tên cho cái nhóm chung đó luôn. Quy định vị trí riêng nè, nơi lưu trữ của từng nhóm. Điều đó giúp cho mình kiểm soát được số lượng, chất lượng ha, cũng như tìm kiếm mỗi món đang cần đi tìm cách nhanh nhất nha. Mọi thành viên trong gia đình đều biết được khu vực ấy là gì nè, sử dụng cho mục đích nào, tìm thấy gì ở khu vực đó và cách bảo quản chúng. Như vậy mọi thứ ngăn nắp ha, mình cũng không mất nhiều thời gian và sức lực vào việc sắp xếp hay dọn dẹp chúng khi có sự ngăn nắp này trong gia đình rồi. Thích quá ha. Và bền vững. Mình cũng tin rằng qua mỗi câu chuyện mà chúng mình được biết ha, chúng ta sẽ có thêm được nhiều kinh nghiệm về ứng xử trong hôn nhân nè. Hôn nhân hạnh phúc thì luôn sự vun đắp tình cảm từ hai người ha, và gia đình hạnh phúc thì từ sự vun đắp của hôn nhân hạnh phúc. Bạn có nghĩ như vậy không ha? Nấu cơm thôi. Nhà mình lúc nào cũng thích ăn cơm nhà hết á. Con và chồng mình cũng vậy, lúc nào cũng thích ăn cơm nhà, nên là mình nấu cơm nhà ha. Thích ăn cơm gạo dẻo.
Nhà mình thì thường hay ăn gạo ST25 ha. Một cái giống gạo nổi tiếng thế giới ha, tự hào chứ bộ. Do vậy là mình sẽ ủng hộ gạo của Việt Nam nè. Là gạo dẻo nên là mình cho ít nước thôi ha. Hôm nay mình sẽ làm món cá thu kho thơm, chuẩn bị thơm. Mình cắt thơm từng khứ nha, cắt thơm từng lát cho luôn vào nồi mà mình chuẩn bị dự định kho cá luôn nha. Thì mình hôm nay mình kho 3 lát cá thu, mình sẽ kho chung với nửa trái thơm. Thường khi kho cá thì nhà mình sẽ ướp trước cái thơm này với đường, vì mình muốn cái thơm này nó sẽ đậm đà hơn khi kho chung với cá, nó không có chua quá đó. Và khi nó thấm gia vị cùng với cá như muối, nước mắm thì nó sẽ có một cái vị vừa đủ ha, không có chua. Mình để khoảng chừng trong vòng 5 phút cho cái thơm này nó thấm đường. Mình ướp cá ha, cá mình sẽ ướp với là muối này, tiêu ha, đảo đều lên cho nó thấm gia vị vào trong lát cá. Thơm đã thấm xong đường rồi ha, và bây giờ cá mình ướp thì nó cũng thấm rồi. Bây giờ mình bắt đầu xếp vào nồi để kho nha. Mình cho nước mắm vào, cho dầu ăn vào ha. Mình bắt cá lên kho thôi. Thì không có cái gì ngon bằng cái món rau muống luộc mà lấy cái nước luộc nó làm canh ha, vắt thêm chút chanh vào. Thật sự ăn tới đâu là biết tới đó, tại vì nó mát. Hôm nay nhà mình sẽ ăn rau muống luộc này. Thường nhà mình khi cơm chín sẽ luôn xới, thì hạt cơm nó sẽ tơi ra hơn ha. Nhà mình cũng làm thêm món nước tương xì dầu đó ha, cái tỏi ớt nè, và dầm với đậu phụng đã rang rồi á, cũng hao cơm lắm đó nha. Nước tương vào, nước tương lên vừa ăn xong rồi thì mình sẽ cho đậu phụng vào, dầm ăn chung nè. Ôi, ăn nó ngon lắm đó ta, đơn giản mà rất là ngon luôn. Mình bắt đầu đun nước cho sôi để luộc rau nè. Nước luộc rau thì mình sẽ bỏ muối vào ha, để khi mà rau vào thì nó sẽ giúp cho rau xanh hơn. Luộc rau với cái thường thì nhà mình là nước phải thơm sôi lên, sôi to sôi lên hết, mình bỏ rau vào thì rau nó sẽ xanh, nó sẽ cái màu xanh đẹp lắm, rất là xanh luôn. Xanh ngon chứ nè, vui rỗi, chấm với nước mắm ruốc hoặc nước mắm hoặc nước tương xì dầu gì cũng đều ngon cả.
thơm nè. Và nước rau luộc thì mình dùng để làm canh luôn. Rau luộc mình sẽ ăn kèm với nước mắm ruốc, có đậu phụng, dầm nước tương nè, và thêm chút xíu cà pháo nữa ha. Một mâm cơm rất là đơn giản luôn, nhưng mà cả nhà mình ai cũng thích, bởi vì không phải lúc nào mình cũng sẽ ăn thịt, ăn hải sản hoặc là ăn những cái gì cao lương mỹ vị mới ngon. Chỉ cần những bữa ăn đơn giản như vậy mà ăn cùng với gia đình thì cũng là ngon rồi ha.